mình là Pita đây. Hiện tại Pita đang ngồi dưới gốc cây đa của chùa Bích Động. Mọi người cùng hoa quan với Bạch Vé. Let's go! Chùa Bích Động là một ngôi chùa cổ được xây dựng trên những nhảy núi đá vôi Trường Yên thuộc xã Ninh Hải, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình. Đây là một di tích lịch sử văn hóa thuộc quần thể danh thắng Tràng An. Tâm cốc Bích Động đã được xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt và UNESCO công nhận là di sản thế giới. Chùa Bích Động nguyên có tên Bạch Ngọc Thạch Sơn Đồng, nghĩa là ngôi chùa bằng đá đẹp và trong trắng như ngọc ở chốn thâm sơn cùng cốc. Năm 1774, chúa Trịnh Sâm tới đây mới đổi tên là chùa Bích Động. Chùa Bích Động là một kiểu chùa trong hang động rất phổ biến ở Ninh Bình. Bích Động là động xanh, là một trong những thắng cảnh nổi tiếng được mệnh danh là Nam Thiên Đệ Nhị Động, có nghĩa là động đẹp thứ nhì của trời Nam. Chùa Bích Động vốn được hình thành từ năm 1428, đầu thời Hậu Lê với quy mô là một ngôi chùa nhỏ ở trên đỉnh núi. Năm 1705, có hai vị hòa thượng Chí Kiên và Chí Thể gặp nhau kết nghĩa làm anh em. Hai nhà sư đều có lòng mộ đạo, muốn đi nhiều nơi để truyền bá đạo Phật và xây dựng các ngôi chùa. Đến đây, thấy núi Bích Động có địa thế tuyệt đẹp và đã có chùa, nên hai nhà sư quyết định dừng chân, tự mình sửa sang chùa cũ, đi Nguyên giáo xây dựng lại thành ba ngôi chùa Hạ, Trung và Thượng để tu hành. Chùa Bích Động được xây dựng theo kiểu chữ Tam, Hán tự, ba tòa không liền nhau, tam cấp, dọc theo sườn núi, dựa vào thế núi, từ thấp lên cao, thành ba ngôi chùa riêng biệt, Hạ, Trung và Thượng. Điều độc đáo của chùa Bích Động là núi, động và chùa bổ sung cho nhau, lại ẩn hiện giữa những cây đại thụ xanh biếc, làm cho chùa hòa nhập với cảnh trí thiên nhiên ngoại mục, toàn cảnh như một bức tranh núi rừng hùng tráng. Chát lên một phù điêu gồm ba ngôi chùa cổ kính mái ngói rêu phong, có đủ 8 cảnh đẹp mà ngày xưa để gọi là Bách Sơn Bách Cảnh. Ba chùa lại được xây trên sườn núi cao, dưới gầm lại có động xuyên thủy. Đến chùa Bích Động qua tham quan, hai con đường chính đạo du khách sẽ vào chùa Hạ, nằm ngay dưới chân núi. Ngôi chùa in dấu ấn thâm trầm, cổ kính của thời gian trên những tượng đá, văn bia, cây cối vân vân. Chùa Hạ thờ Tam Bảo, thờ Phật và ba vị sư tổ, Chí Kiên, Chí Thể và Chí Tâm, những vị sư có công lớn trong việc xây dựng và trùng tu ngôi chùa. Chùa Hạ được xây dựng cách mặt đất 2 mét, theo kiến trúc 2 tầng 8 mái, mái vuốt cong hình đuôi chim phượng và mái đao truyền thống. Tại chùa Hạ, một bức đại tự bằng chữ Hán ở chính giữa có ghi Thanh Hãn Cổ Mộ, để nói lên cái tâm chính của chùa là than bạc từ xưa đến nay. Ngoài ra tấm bia lớn bằng đá bên phải là tên những người đóng góp xây dựng chùa Bích Động. Qua chùa Hạ, các bạn tiếp tục bước lên 120 bậc theo đường hình chữ S tới lưng chừng dãy núi Ngũ Nhạc là chùa Trung. Đường lên chùa Trung tỏa gặp bóng mát của những cây thị cổ thụ, càng tạo nên sự mênh mông, thanh tịnh cho ngôi chùa. Nhất là khi mùa thị chính, mùi thơm lan tỏa ra khắp không gian. Ngay trên nóc nhà Trung là hai hán tự Bích Động. Đây là bút tích của quan đại tư đồ Nguyễn Nghiêm, cha của đại thi hào Nguyễn Du, viết năm 1774 theo lệnh của chúa Trịnh Sâm.
khá phổ biến, toàn khu động cạn, ôm gọn lấy mái chùa và điện thờ mẫu. Mái chùa hiện ra với dòng chữ Hán: Già Lam Thần, Đại Hùng Bảo Điện, Nam Thiên Tổ, nghĩa là tất cả các vị sư tổ ở trời Nam này đều xuất phát từ Bích Động ra đi. Khu địa chính chùa Trung là các ban thờ Phật với dòng đại tự Linh Sơn Phật hội. Bên phải chùa Trung có một lối đi dẫn lên động tối. Đây là động chính, thâm nghiêng, tĩnh mịch, thiên nhiên đã mệt mài bao đời trao chuốt, tỉ mỉ, vô cùng tinh tế sắc sảo, đến từng chi tiết nhỏ để tạo nên những ông tiên, cô tiên, tiểu đồng, giọng lụa, rùa bơi, vơ trầu, hổ phục vân vân. Nhũ đá ở động tối không hổ danh với lời đề tặng Nam Thiên Đệ Nhị Động của người xưa. Tầng tầng lớp lớp nhũ xếp chồng lên nhau trong không gian huyền ảo, sáng tối và kỳ diệu. Nhũ đá phong trần biến thiên, từ nước và đá núi hàng nghìn hàng vạn năm óng ánh như giấc bạc, được nhân thế thổi hồn thành những huyền thoại. Động tối còn là nơi đặt công binh xưởng Phan Đình Phùng để sản xuất vũ khí, phục vụ chiến đấu thời kháng chiến chống Pháp. Tượng Lão Thọ bằng đá được thờ trong một âm nhỏ. Bước ra khỏi động tối, lên khoảng 40 bậc đá nữa, du khách đến được chùa Thượng. Có nét đặc biệt là quay mặt về hướng đông nên còn được gọi là chùa Đông. Đây là ngôi chùa nằm ở vị trí cao nhất gần đỉnh núi Bích Động. Bích Động là một ngôi chùa độc nhất vô nhị ở Việt Nam, không nơi nào có thể đất thế núi như vậy. Đứng trên chùa Thượng, có thể phóng tầm mắt bao quát được toàn bộ cảnh đẹp của chùa Bích Động, không những đẹp về phong cảnh duyên dáng hữu tình, về nghệ thuật văn hóa, kiến trúc, mà nơi đây còn mang ý nghĩa là một di tích lịch sử của tỉnh Ninh Bình. Chùa có một bể nước gọi là bể nước Cam Lộ của Quan Âm Bồ Tát. Hai bên chùa là miếu thờ Sơn Thần và Thổ Địa. Chùa Thượng có quy mô nhỏ nhất, duy chỉ thờ tượng Phật Bà Quan Âm. Những ai yêu thích du lịch tâm linh thì nhất định sẽ ghé nơi đây dù chỉ một lần. Clip của mình xin tạm dừng tại đây. Đừng quên like và đăng ký kênh để theo dõi hành trình tiếp theo của gia đình mình nhé. Bye bye và hẹn gặp lại mọi người ở clip sau nhé.